Khi xảy ra tai nạn, tôi đã bị liệt nửa người dưới vì cứu em trai mình. Nhưng sau đó, bố mẹ lại ghét bỏ vì tôi không thể tự chăm sóc bản thân. Em trai chửi tôi là gánh nặng. Rồi trong một đêm tuyết rơi, em trai đã lèn kéo tôi ra sân để tôi chết cóng. Lần này khi mở mắt, tôi nhận ra mình đã quay lại đúng ngày tai nạn. Mau đi thôi. Sao cứ chậm chạp vậy? Lúc nào cũng là mày chậm nhất. Vì mày mà cả nhà phải chờ. Tôi không buồn bận tâm đến lời trách móc của họ. Lần này, tôi chỉ muốn chứng kiến em trai mình bị tai nạn. Nếu nhớ không lầm, chẳng mấy chốc, em trai sẽ va vào đoàn tàu lao đến. Tôi đang trầm ngâm thì phía trước vang lên tiếng phanh xe. Mẹ, tiếng hét thất thanh vang lên. Mẹ tôi vội lao tới. Nhưng đã quá muộn. Cơ thể em trai bị kẹt cứng dưới xe, bất tỉnh hoàn toàn. Kiếp trước người mất đôi chân là tôi. Bố mẹ dùng lá thư hòa giải để nhận tiền bồi thường lớn. Nhưng kiếp này, người bị thương là em trai. Họ kiên quyết không ký hòa giải, đòi đưa tài xế vào tù. Quá trớ treo, phải không? Khi em trai xuất viện, bố mẹ chỉ chăm sóc nó, đuổi tôi ra ngoài kiếm tiền. Tôi không phản kháng, vì tôi đang chờ cơ hội mà kiếp trước thuộc về tôi. Vài ngày sau, chú tôi đến nhà chơi. Cơ hội đã đến. Chú làm giàu từ mạng xã hội. Lần này chú đến là để gợi ý. Gia đình tôi lái sở chim kiếm tiền. Theo lời chú, một người khuyết tật cố gắng vươn lên trong cuộc sống sẽ dễ dàng chạm đến lòng trắc ẩn của mọi người, mang lại nguồn thu không nhỏ. Lần này, người nằm trên giường không phải tôi, mà chính là em trai tôi, sẽ mang lại thu nhập không hề nhỏ cho chúng tôi. Lần này, người phải nằm liệt giường không phải là tôi, mà chính là em trai tôi. Mọi chuyện sẽ không phát triển như kiếp trước nữa. Tôi phải đạp lên họ, để bước đi những bước đầu tiên trong cuộc sống tươi đẹp của mình. Khi tất cả máy quay và camera được chuyển đến, ba mẹ cố tình lắp đặt chúng ở nơi em tôi không với tới được. Bởi vì em tôi quá nóng này. Họ lo lắng rằng em tôi sẽ đập phá máy tính, phá hủy con đường làm giàu của cả gia đình. Mọi người xem đây, đây là em trai tôi. Năm nay, em ấy bị tai nạn giao thông và phải cắt cụt chi. Từ giờ trở đi, em ấy sẽ không bao giờ đi được nữa. Là anh trai, tôi thực sự rất đau lòng. Thật tội nghiệp, có thể dùng chân giả không? Chắc chắn là không rồi. Em ấy chỉ có thể nằm liệt giường mà thôi. Sao mà lại bị tai nạn vậy? Tôi cố ý chọn những câu hỏi sẽ kích thích em trai mình, rồi vừa nhìn em ấy, vừa lớn tiếng trả lời. Ở trên đường mà không để ý, bị xe tải đâm trúng. Mọi người nhất định phải lấy em trai tôi làm gương nhé. Quả nhiên, em ấy không chịu nổi sự khiêu khích như vậy. Em ấy gào thét điên cuồng trên giường, muốn bỏ qua để đánh tôi. Nhưng đều vô ích. Tôi vẫn bình tĩnh tiếp tục đọc bình luận. Sao em ấy trông như kẻ điên vậy? Bởi vì em ấy không chấp nhận được sự thật rằng mình không thể đi lại được nữa. Vì vậy hiện tại cảm xúc rất nhạy cảm. Là người nhà, chúng tôi phải cho em ấy thời gian để thích nghi. Buổi livestream mới diễn ra vài ngày, các cư dân mạng đều biết rằng trong phòng livestream của tôi có một người em trai ương ngạnh, vô lý, suốt ngày nổi giận đùng đùng, đập phá đồ đạc, và một người anh luôn bao dung vô điều kiện với em mình. Tôi thấy em trai anh bị tai nạn cũng đáng đời. Nhìn là biết không phải người tốt lành gì. Đừng nói vậy. Em trai tôi chỉ là con nhỏ tuổi, chưa hiểu chuyện mà thôi. Bản chất của em ấy không xấu. Mỗi khi gặp phải những lời chỉ trích em trai, tôi đều giả vờ nói đỡ cho em mình, để đổi lấy thêm nhiều lời mắng mỏ và công kích. Mỗi lần em trai bắt đầu nổi điên, tôi đều nhẹ nhàng khuyên nhủ em ấy. Ba mẹ không phải cố ý làm như vậy đâu. Họ cũng đâu dễ dàng gì. Con xem, sau này con không đi lại được, không thể cưới vợ, cả đời chắc chẳng sống sung túc nổi. Họ chắc chắn cũng lo lắng cho con mà. Trong vụ tai nạn, tôi bị liệt toàn thân khi cứu em trai. Nhưng sau đó, bố mẹ lại chê tôi không thể tự lo cho bản thân. Em trai thì mắng tôi là gánh nặng. Sau cùng, chính họ đã để tôi chết cóng. Được sống lại lần nữa, tôi chẳng làm gì cả. Chỉ lặng lẽ nhìn em trai và bố mẹ từng bước tự chuốc lấy diệt vong.
Từ nhỏ, em trai đã được chiều chuộng quá mức. Trước đây, tôi suốt ngày phải đến trường. Vì em gây sự đánh người, thật có lỗi với những học sinh cùng trường với em ấy. Là tôi không dạy dỗ được em trai mình. Mỗi lần định quản, bố mẹ chỉ cần can thiệp là tôi lại bỏ qua. Kết quả là tính cách của em thành ra như bây giờ. Thế nên chuyện đó không phải lỗi của anh đâu. Hesi, bố tôi thì ham mê cờ bạc. Từ khi tôi còn nhỏ đã suốt ngày như vậy. Thua bạc là về nhà đánh người. Mẹ thì sức khỏe không tốt. Em trai thì còn nhỏ. Nên mỗi lần bị đánh, chỉ có tôi là người chịu đựng. Thế còn mẹ anh thì sao? Mẹ tôi, Hesi. Tôi biết trong lòng mẹ luôn có một nỗi đau. Trước khi bà ngoại qua đời, chỉ muốn ăn một miếng bánh gạo nếp. Quá hấp dẫn, nhưng mẹ tôi chê đắt không chịu mua. Giờ mẹ lo sau này già đi, tôi cũng sẽ đối xử với bà như vậy. Nhưng làm sao có chuyện đó được? Bà ấy là mẹ tôi cơ mà. Tôi chắc chắn sẽ dốc hết sức để đối tốt với bà. Em trai thì chỉ biết điên cuồng, chẳng bận tâm thanh minh cho bố mẹ. Lâu dần, cư dân mạng đương nhiên nghĩ rằng lý do em trai phát điên như vậy là vì ngoài đời bố mẹ đã làm gì quá đáng với em, còn tôi trong mắt mọi người trở thành một người lớn lên trong môi trường tồi tệ, nhưng vẫn luôn quan tâm tới từng người xung quanh như thiên thần. Chỉ trong một tháng livestream, độ hát của kênh đã tăng vọt. Rất nhiều nhà quảng cáo tìm tới. Tôi bắt đầu quản lý tài khoản của riêng mình. Dù sao thì chỉ có tiền từ tài khoản của tôi mới thực sự rơi vào tay tôi. Còn em trai tôi đã bị khóa tài khoản mấy ngày rồi. Tôi biết bố mẹ đã không còn kiên nhẫn nữa, chỉ muốn càng xa em trai càng tốt. Có thể lợi dụng lý do không hiểu về livestream, bỏ mặc em trai ở nhà, để tôi lo hết. Họ càng muốn như vậy. Và tôi cũng bắt đầu nói sai trong livestream, kể ra những chuyện mà bố mẹ và em trai đã làm. Tôi vô tình bỏ livestream khi bố mẹ cãi nhau, khi chủ nợ đến, khi em trai hét lên phát điên. Ai ngờ những tình huống đó lại hát như vậy. Tháng đầu tiên livestream, tôi đã kiếm được không ít. Họ lại mượn thêm 2 chiếc máy tính từ chú tôi. Mỗi người bắt đầu livestream tại nhà. Không lâu sau, tài khoản của bố mẹ họ được mở. Nhưng vì là tài khoản mới, thêm vào đó họ được mọi người hiểu nhiều rồi, nên livestream của họ không ai muốn xem. Thật mệt mỏi. Chắc con lén lút làm trò quái gì rồi đúng không? Không thì sao livestream lâu rồi lại không có người xem? Cái thằng không biết chửi bới này, nếu thật sự là đồ khốn nạn, thì đối với nó có gì tốt chứ? Chúng ta là một gia đình mà. Tất cả các livestream đều giống nhau mà, không phải sao? Giờ em trai con bị tàn tật rồi. Bố và mẹ cũng phải bắt đầu tiết kiệm tiền dưỡng lão. Chờ khi già, có thể hoàn toàn trông cậy vào mày. Tôi sẽ tắt livestream đây. Như vậy người xem sẽ nhiều hơn. Tôi không tranh với ông ấy. Vừa rồi tôi cũng đăng livestream. Những hành xấu xấu của ông ấy đều đã được phát sóng trong livestream. Khán giả đều nhìn thấy rõ ràng. Có cả cảnh bố tôi phát điên trước, nên tôi có thể chính đáng mở livestream trên tài khoản của mình. Tôi kiên trì livestream mỗi ngày, khi 11 mang ở công trường, vào giờ nghỉ làm phục vụ ở nhà hàng. Buổi tối ngồi dưới đèn đường cầm sách học. Tôi dựa vào hình ảnh là người chăm chỉ, hiền lành, ham học để nổi bật khắp mạng. Chính quyền địa phương cũng đã tìm đến tôi. Họ sẽ khen thưởng tôi, đánh giá tôi là tấm gương đạo đức. Tôi về nhà, em trai tôi nhìn tôi bằng ánh mắt độc ác. Nếu tai nạn là của anh thì tốt biết mấy. Tất cả này đều là của tôi rồi.